Hello mọi người, và hai món ăn tiếp theo mà mình sẽ chuẩn bị trong dịp Tết này là tai heo, bắp bò, rau tiến vua ngâm nước mắm. Và bí quyết để cho đồ ngâm của mình không bị nhớt, đen và nổi bọt chua là mình sẽ áo một chút giấm lên. Sau đó để ráo rồi mới bỏ hỗn hợp nước mắm vào ngâm. Hỗn hợp nước mắm mình cũng phải để thật là nguội. Mình sẽ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh và ăn ngon nhất là sau 3 ngày ngâm. Vậy là mình đã hoàn thành xong 2 món ăn cho ngày Tết rồi. Chúc mọi người thành công với công thức này nha, và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.